Có những công trình mà bạn có thể nhìn thấy từ hàng chục km, một cây cầu khổng lồ, một tòa nhà chọc trời, một con đập cao hàng trăm mét. Nhưng cũng có những công trình quan trọng nhất lại nằm hoàn toàn dưới lòng đất. Không ai nhìn thấy chúng từ trên cao, không có hình dáng ngoạn mục trên đường chân trời. Và thậm chí hàng triệu người đi qua phía trên chúng mỗi ngày mà không hề biết rằng bên dưới chân mình đang tồn tại một thế giới khác. Đây là Thái Viên Bá, một đường hầm đường sắt dài gần 12 km tại Trùng Khánh, Trung Quốc. Nhưng điều khiến nó đặc biệt không nằm ở con số 12 km mà nằm ở nơi nó đi qua. Bên trên là một trong những thành phố đông đúc và phức tạp nhất Trung Quốc, bên dưới là lòng đất. Và ở giữa hành trình ấy là dòng sông Dương Tử hùng vĩ, dòng sông vừa là mạch sống, vừa là bức tường vô hình ngăn đôi thành phố. Các kỹ sư phải xây dựng một tuyến đường sắt cao tốc bên dưới đáy dòng sông ấy, nhưng không được chặn dòng nước, không được làm gián đoạn giao thông thủy, không được làm ảnh hưởng đến những cây cầu phía trên. Và quan trọng nhất, không được để mặt đất phía trên bị sụt xuống. Đó là một bài toán mà chỉ một sai số nhỏ cũng có thể biến thành một thảm họa. Vậy họ đã làm điều đó như thế nào? Để trả lời, chúng ta phải đi xuống lòng đất. Hầm đường sắt Trường Giang Thái Viên Bá nằm tại trung tâm Trùng Khánh. Tuyến hầm dài chính xác 11.942 m. Nó kết nối khu vực Dư Trung với Nam Ngạn và là một phần của hành lang đường sắt cao tốc Trùng Khánh - Hạ Môn. Nhưng vị trí của nó mới thực sự đáng chú ý. Trùng Khánh không phải một thành phố bằng phẳng. Đây là một đô thị được xây dựng trên địa hình núi, với những lớp đường giao thông chồng lên nhau, các tòa nhà mọc trên sườn dốc và hàng loạt công trình hạ tầng đã tồn tại từ trước. Vì vậy, xây dựng một tuyến đường sắt mới xuyên qua trung tâm thành phố bằng cách mở đường trên mặt đất gần như không phải lựa chọn lý tưởng. Giải pháp là đi xuống dưới, nhưng đi ngầm không có nghĩa là bài toán trở nên đơn giản. Ngược lại, các kỹ sư phải kiểm soát chính xác vị trí của đường hầm trong một môi trường mà họ gần như không thể quan sát trực tiếp. Và càng tiến về phía Trường Giang, rủi ro càng tăng. Khi nhìn một đường hầm từ trên bản vẽ, mọi thứ có vẻ rất đơn giản. Một đường thẳng đi từ điểm A đến điểm B. Nhưng dưới lòng đất không có một đường thẳng hoàn hảo như vậy. Địa chất thay đổi liên tục, có nơi là đá cứng, có nơi đá đã phong hóa, có nơi là đất mềm. Và ở giữa chúng có thể tồn tại những khe nứt hoặc vùng chứa nước. Đối với một máy khoan hầm khổng lồ, sự thay đổi này cực kỳ quan trọng. Bởi vì đầu cắt không thể hoạt động với cùng một chế độ trong mọi loại địa chất. Khi gặp đá cứng, lực cắt phải đủ lớn để phá vỡ vật liệu. Nhưng khi chuyển sang lớp đất mềm hoặc khu vực có nước, cùng một cách vận hành có thể trở thành vấn đề. Đó là lý do việc khảo sát địa chất không chỉ diễn ra trước khi dự án bắt đầu, nó phải tiếp tục trong suốt quá trình đào. Các kỹ sư sử dụng những phương pháp thăm dò vượt trước để cố gắng phát hiện những thay đổi địa chất phía trước khiên đào. Mục tiêu rất đơn giản, biết điều gì đang chờ đợi trước khi đầu cắt chạm tới nó. Và rồi xuất hiện vấn đề lớn nhất của một đường hầm dưới sông, đó là nước. Nghe có vẻ hiển nhiên, nhưng trong kỹ thuật hầm, nước không chỉ là nước. Nó tạo ra áp lực này tăng lên khi độ sâu tăng. Hãy tưởng tượng phía trước đầu khoan là một bức tường đất. Một bên là máy đào, một bên là hàng triệu mét khối đất đá và nước. Nếu áp lực bên trong và bên ngoài không được cân bằng, đất có thể bị đẩy vào trong. Nước có thể tràn vào, khiên đào có thể mất ổn định, và trong trường hợp xấu nhất, một phần vật liệu phía trên có thể dịch chuyển. Vì vậy, nhiệm vụ quan trọng nhất của TBM không đơn giản là đào thật nhanh, mà là đào với áp lực chính xác. Và đây chính là lúc công nghệ khiên đào cân bằng áp lực bùn phát huy vai trò. Cỗ máy đứng ở trung tâm của công trình là một hệ thống khiên đào cân bằng áp lực bùn hay mixture. Về nguyên lý, nó giống như một cỗ máy khổng lồ đang tự tạo ra một môi trường kiểm soát giữa lòng đất. Phía trước TBM là đầu cắt, hàng trăm dụng cụ cắt được bố trí trên mặt đĩa. Khi đầu cắt quay, chúng phá vỡ đất đá. Nhưng vật liệu sau khi phá vỡ không đơn giản rơi xuống, nó được đưa vào hệ thống vận chuyển thông qua môi trường bùn được kiểm soát. Hỗn hợp bùn này có một nhiệm vụ đặc biệt, nó tạo áp lực lên gương đào. Áp lực này được điều chỉnh sao cho phù hợp với điều kiện địa chất và áp lực nước bên ngoài. Nếu áp lực quá thấp, gương đào có thể mất ổn định. Nếu quá cao, đất có thể bị đẩy lên phía trên hoặc gây ra những biến dạng không mong muốn. Vì vậy, đây là một bài toán cân bằng liên tục. Trong buồng điều khiển, các kỹ sư không chỉ nhìn vào một thông số, họ phải theo dõi đồng thời áp lực gương đào, lực đẩy, mô men xoắn, tốc độ tiến, lưu lượng bùn và trạng thái của hệ thống cắt. Mỗi thay đổi đều có thể là dấu hiệu cho thấy điều kiện địa chất phía trước đang thay đổi. Đó là lý do một TBM hiện đại không chỉ là một chiếc máy đào. Nó là một hệ thống cơ điện tử khổng lồ, kết hợp giữa cơ khí, thủy lực,
điện tử, điều khiển tự động và địa kỹ thuật. Nhưng đào được đất đá mới chỉ là một nửa câu chuyện. Ngay phía sau đầu TBM, một công việc khác đang diễn ra, lắp vỏ hầm. Vỏ hầm được tạo thành từ những đốt bê tông cốt thép đục sẵn. Từng đốt được đưa vào vị trí, ghép thành một vòng hoàn chỉnh, rồi vòng tiếp theo và tiếp theo nữa. Điều quan trọng ở đây là tốc độ không được đánh đổi bằng độ chính xác. Một đường hầm đường sắt cao tốc yêu cầu hình học tuyến rất nghiêm ngặt. Đường hầm có thể dài gần 12 km, nhưng sai số của từng đoạn vẫn phải được kiểm soát. Các mối nối giữa các segment phải đảm bảo sự ổn định của vòng vỏ hầm. Đồng thời phải kiểm soát khả năng chống thấm bởi phía trên không phải chỉ là đất mà là một dòng sông khổng lồ. Sau khi vòng vỏ được lắp đặt, khoảng không giữa vỏ hầm và đất xung quanh phải được kiểm soát bằng hệ thống bơm vật liệu lấp đầy thích hợp. Mục tiêu là hạn chế chuyển vị của đất và giữ cho kết cấu hầm ổn định lâu dài. Có một câu hỏi tưởng như rất đơn giản, làm sao các kỹ sư biết cỗ máy đang đi đúng hướng? Bởi nếu một chiếc máy dài hàng chục mét lệch chỉ một góc rất nhỏ, sai số đó có thể tích lũy thành khoảng cách đáng kể sau hàng km. Vì vậy, hệ thống dẫn hướng của TBM liên tục xác định vị trí và hướng của máy so với tuyến thiết kế. Các cảm biến, hệ thống đo đạc và dữ liệu điều khiển được kết hợp để xác định TBM đang ở đâu, đang nghiêng bao nhiêu, đang quay theo hướng nào và cần điều chỉnh ra sao. Việc điều chỉnh hướng được thực hiện thông qua hệ thống lực đẩy. Các xi lanh thủy lực có thể tạo ra lực khác nhau lên vòng segment phía sau. Từ đó, toàn bộ khiên được điều chỉnh rất nhỏ, không phải một cú bẻ lái, mà là hàng nghìn lần điều chỉnh cực nhỏ. Đó là cách một cỗ máy nặng hàng nghìn tấn có thể di chuyển trong lòng đất với độ chính xác đủ để phục vụ một tuyến đường sắt cao tốc. Điều đáng sợ nhất của một đường hầm đô thị không phải lúc nào cũng nằm trong đường hầm, nó nằm phía trên. Bởi bên trên đường hầm là cả một thành phố đang hoạt động. Tuyến hầm Thái Viên Bá phải đi qua môi trường đô thị phức tạp. Đường giao thông, công trình hiện hữu, các tuyến hạ tầng và các khu vực gần những cây cầu đang khai thác. Chỉ cần mặt đất dịch chuyển, những công trình phía trên có thể chịu ảnh hưởng. Đó là lý do thi công hầm hiện đại luôn đi kèm với quan trắc. Các kỹ sư cần biết mặt đất đang biến dạng như thế nào, các công trình phía trên có chuyển vị hay không, và những thay đổi đó có vượt quá giới hạn cho phép hay không. Nói cách khác, cỗ máy không chỉ phải nhìn thấy những gì ở phía trước, nó còn phải nghe những gì đang xảy ra phía trên đầu mình. Và rồi, TBM tiến vào khu vực đặc biệt nhất của toàn tuyến. Bên trên là sông Trường Giang, một trong những tuyến vận tải thủy quan trọng nhất Trung Quốc. Trên mặt nước, tàu thuyền vẫn tiếp tục hoạt động. Không cần biết rằng bên dưới hàng chục mét đất đá, một cỗ máy khổng lồ đang từng cm một tiến về phía trước. Đây chính là lợi thế lớn của thi công hầm dưới sông. Không cần dựng cầu giữa dòng, không cần chặn luồng tàu, không cần đào mở toàn bộ lòng sông. Nhưng đổi lại, mọi sai số đều phải được kiểm soát trong một môi trường gần như không thể tiếp cận trực tiếp. Đối với TBM, đoạn dưới sông là cuộc chiến giữa 3 yếu tố: áp lực nước, địa chất và độ ổn định của gương đào. Và chỉ cần một trong 3 yếu tố mất kiểm soát, toàn bộ phương án thi công có thể bị đe dọa. Một công trình như Thái Viên Bá không chỉ được xây dựng bởi một chiếc TBM, phía sau nó là cả một hệ sinh thái công nghiệp. Từ nhà máy sản xuất vỏ hầm bê tông, đến hệ thống vận chuyển, từ trạm xử lý bùn, đến hệ thống cấp điện, thông gió, thoát nước, liên lạc, quan trắc và hàng loạt hệ thống phụ trợ khác. Mỗi khi TBM tiến thêm một đoạn, vật liệu phải được đưa vào, đất đá phải được đưa ra. Bùn phải được tuần hoàn và xử lý, vỏ hầm phải được vận chuyển đến vị trí lắp đặt và toàn bộ hệ thống phải hoạt động đồng bộ. Nếu một mắt xích dừng lại, TBM có thể phải giảm tốc hoặc dừng theo. Đây không còn đơn thuần là một dự án xây dựng, đó là một dây chuyền sản xuất khổng lồ đang vận hành dưới lòng đất. Ngày 24 tháng 7 năm 2026, sau nhiều năm thi công, hai mũi hầm tiến gần tới điểm gặp nhau. Khoảng cách giữa hai phía chỉ còn lại một lớp đất đá cuối cùng. Và rồi, nó biến mất, lớp đá cuối cùng bị xuyên thủng. Hai phía của đường hầm được kết nối, gần 12 km đường hầm, giờ đây đã trở thành một tuyến liên tục. Điều đặc biệt nhất về Thái Viên Bá có lẽ không phải là việc nó dài gần 12 km, không phải cỗ máy khổng lồ đã đào nên nó, và cũng không chỉ là việc nó nằm dưới Trường Giang, mà là cách hàng nghìn kỹ sư đã biến một môi trường mà con người gần như không thể kiểm soát thành một không gian có thể kiểm soát được. Họ kiểm soát áp lực, kiểm soát địa chất, kiểm soát nước, kiểm soát chuyển vị, kiểm soát hướng đào và cuối cùng kiểm soát từng mét đường hầm. Trong hàng nghìn năm, con người tìm cách vượt qua những dòng sông bằng cách xây cầu. Nhưng thế kỷ 21 đang mở ra một lựa chọn khác, không đi trên sông, không đi qua sông, mà đi bên dưới nó. Ngay bên dưới dòng sông, một công trình khổng lồ sẽ âm thầm tồn tại, một con đường mà gần như không ai nhìn thấy, nhưng đã mất nhiều năm để xây dựng. Họ không xây một cây cầu để vượt qua Trường Giang, họ xây cả một con đường dưới lòng con sông.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của Hightech Amazing.